Nhận định bóng đá U23 Việt Nam vs U23 Uzbekistan, xác định đối thủ ở tứ kết. Nhận định, dự đoán kết quả bóng đá U23 Uzbekistan vs U23 Việt Nam. Trong khuôn khổ bảng D vòng chung kết U23 châu Á 2024 diễn ra lúc 22 giờ 30 phút ngày 23 tháng 4, ở 23 Việt Nam chạm trán U23 Uzbekistan ở trận cuối của vòng bảng. Hai đội đã chắc chắn đi tiếp. Cuộc đối đầu này chỉ mang tính chất quyết định ngôi đầu. Đội bóng Trung Á có lợi thế nhiều hơn U23 Việt Nam về hiệu số bàn thắng, bàn thua. Ở 23 Việt Nam phải thắng nếu muốn giành vị trí số 1. Nhận định U23 Việt Nam vs U23 Uzbekistan. Ở 23 Uzbekistan là đương kim Á quân của giải. Năm nay, họ vẫn được đánh giá cao. Điều đó được chứng minh qua 2 chiến thắng, 2-0 trước U23 Malaysia và 5-0 trước U23 Kuwait. Ở trận ra quân, U23 Uzbekistan kiểm soát tốt trận đấu nhưng hàng phòng ngự của họ còn nhiều sơ hở. Nếu các chân sút của U23 Malaysia dứt điểm sắc sảo hơn thì đội bóng của Trung Á đã không giữ được thành tích trắng lưới đến lúc này. Tuy nhiên, điều đó không phản ánh chất lượng thực sự của U23 Uzbekistan khi mới là trận đấu đầu tiên của họ. Đến trận thứ hai, U23 Uzbekistan áp đảo hoàn toàn U23 Kuwait và phô diễn sức mạnh. Đội bóng của huấn luyện viên Timur Kabat chơi tấn công toàn diện. Thể hình cầu thủ Uzbekistan không cao lớn nhưng họ chơi bóng bổng tốt, chọn vị trí hợp lý. Đây sẽ là khó khăn không nhỏ với các hậu vệ U23 Việt Nam. Bên cạnh đó, U23 Uzbekistan sở hữu bộ ba tiền vệ khéo léo là Erkinov, Zalolitinov và Kosimov. Họ đóng vai trò sáng tạo trong lối chơi, tạo ra những pha phối hợp ở biên và trung lộ rất nhanh, chính xác. Nếu hậu vệ đối thủ không tập trung thì rất dễ để lộ ra khoảng trống để bộ ba cầu thủ khai thác. Ở trận đấu tới, U23 Uzbekistan tăng cường sức mạnh bằng việc có thêm 2 cầu thủ từ châu Âu. Trung vệ Khuzanov thuộc biên chế câu lạc bộ Len và tiền vệ tấn công Faizulleu của CSKA Moscow sẽ gia tăng đáng kể sức mạnh của đội bóng Trung Á. Nhìn chung, U23 Uzbekistan được đánh giá cao hơn. Trong khi đó, U23 Việt Nam chưa thể hiện tốt ở giải đấu này. Các học trò của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn mới đạt được mục tiêu về mặt kết quả. Về lối chơi cả trên phương diện cá nhân lẫn tập thể, U23 Việt Nam chưa có gì nổi bật. Các cầu thủ chơi dưới sức do vấn đề tâm lý. Đây là trận đấu mang tính thủ tục. Trong hoàn cảnh thể lực của U23 Việt Nam không được đánh giá cao, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn nhiều khả năng sẽ tạo cơ hội cho các cầu thủ dự bị chơi ở tuyến trên. Đây cũng là cơ hội để U23 Việt Nam rèn đấu pháp, sẵn sàng cho trận tứ kết diễn ra sau đó chỉ 3 ngày. Phong độ U23 Việt Nam vs U23 Uzbekistan. Trong 5 trận gần nhất, U23 Việt Nam thắng 3 trận, hòa 1 trận và thua 1 trận. Đây cũng là thành tích tương tự của U23 Uzbekistan. Hai đội đã có 4 lần đối đầu với nhau trong quá khứ. Ở 23 Uzbekistan thắng 3 trận và hòa 1 trận. Ở 23 Việt Nam chưa thắng trận nào. Dự đoán U23 Việt Nam vs U23 Uzbekistan. Dự đoán đội hình U23 Việt Nam: Văn Chuẩn, Văn Khang, Mạnh Hưng, Duy Cương, Hồng Phúc, Lê Nguyên Hoàng, Nguyễn Thái Sơn, Võ Hoàng Minh Khoa, Văn Trường, Nguyên Hoàng, Văn Tùng. Dự đoán đội hình U23 Uzbekistan: Nazarov, Mercedov, Davronov, Hamraliev, Makhamazonov, Ibrahimov, Boriaev, Ramonaliev, Odilov, Nochit, Zizanov. Dự đoán tỷ số U23 Việt Nam 1-2 U23 Uzbekistan. Xác định 8 đội mạnh nhất vào tứ kết U23 châu Á 2024. Sau khi lượt trận cuối cùng của bảng C khép lại vào rạng sáng ngày 23 tháng 4, danh tính của 8 đội bóng sẽ góp mặt ở vòng tứ kết giải U23 châu Á 2024 đã chính thức lộ diện. Theo đó, ở bảng A, U23 Qatar giành vé đi sớm, trong khi U23 Indonesia đã có chiến thắng 4-1 trước U23 Jordan để ghi tên mình vào 8 đội mạnh nhất. Ở U23 Indonesia có 3 trận thắng ở bảng A. Ở bảng B, cả U23, Hàn Quốc và U23 Nhật Bản không mất quá nhiều sức lực để giành vé đi tiếp sau 2 trận đầu toàn thắng trước đối thủ U23, Trung Quốc và U23 UAE. Ở lượt trận cuối cùng, đội bóng đến từ xứ sở Kim Chi giành chiến thắng trước Nhật Bản với tỷ số 1-0 và xếp thứ nhất bảng B. Đối thủ của họ ở tứ kết sẽ là U23 Indonesia, trong khi U23 Qatar sẽ đối đầu Nhật Bản. Ở bảng C, 2 trận đấu cùng giờ diễn ra vô cùng kịch tính và U23. Iraq là đội bóng thứ hai có được vé đi tiếp với chiến thắng 2-1 trước U23 Ả Rập Xê Út. Kết quả này giúp U23 Iraq vươn lên ngôi đầu bảng C và đẩy U23 Ả Rập Xê Út xuống vị trí thứ hai. Trước đó, ở 23 Ả Rập Xê Út là đội có vé đi tiếp đầu tiên ở bảng C sau 2 chiến thắng giòn giã trước U23 Tajikistan và U23 Thái Lan. Ở bảng D, U23 Uzbekistan và U23 Việt Nam có vé sớm trước một vòng đấu với 6 điểm sau 2 trận đấu. Theo đó, thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn đã xuất sắc đánh bại Kuwait với tỷ số 3-1 ở trận ra quân và U23 Malaysia với tỷ số 2-0.
Ở lượt trận cuối cùng diễn ra vào lúc 22 giờ 30 phút ngày 23 tháng 4, Uzbekistan và Việt Nam sẽ đụng độ nhau để tranh vị trí nhất nhì bảng D. Vòng tứ kết U23 châu Á 2024 sẽ diễn ra trong vòng 3 ngày, từ 25 đến ngày 27 tháng 4. Lịch thi đấu tứ kết U23 châu Á 2024, 21 giờ ngày 25 tháng 4, U23 Qatar vs U23 Nhật Bản. 0 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4, U23 Hàn Quốc vs U23 Indonesia. 21 giờ ngày 26 tháng 4, U23 Việt Nam, U23 Uzbekistan vs U23 Ả Rập Xê Út. 0 giờ 30 phút ngày 27 tháng 4, U23 Iraq vs U23 Việt Nam, U23 Uzbekistan. Cạnh tranh Mỹ NATO EU ở Ukraine có thể